Trên hình này thì có gì ạ? Qu'est-ce que vous regardez sur cette coupe? Mình tìm thấy cái gì ở trên cái lát cắt này ạ? Qu'est-ce qui est intéressant à regarder? Bon, le tronc cérébral, il a l'air normal. Il y a du liquide autour du tronc cérébral, il n'y a pas d'engagement cérébral, il Động n'y a mạch cảnh trong bên kia đúng không? pas d'anomalie de Carré. D'accord? Il peut densité toutes les deux carotides. Ça et ça, Oui. c'est pas les carotides. C'est les apophyses styloïdes, c'est de l'os derrière les mastoïdes. C'est normal. Ok. Voilà, les carotides, elles ont plus en dedans. Il y en a une ici et une là. Mọi người có nhìn thấy hai cái chấm tròn mà nó sáng trên như ở hai bên không? Cái đấy không phải là động mạch cảnh mà cái đấy là cái mỏ châm ấy. Cái mỏm châm. Thế còn cái động mạch cảnh mà nó tăng tỉ trọng đấy là thấy đang chỉ vào động mạch cảnh. Đấy là động mạch cảnh. Tăng tỉ trọng của động mạch cảnh bên phải. La carotide droite, elle est trop grosse et trop dense. Il y a une dissection de la carotide. Dissection de la carotide interdroite. Ok? Cái này rất tăng tỉ trọng và tăng kích thước. Đây là cái trường hợp mà bóc tách nội mạc động mạch cảnh. J'ai un patient qui a fait un accident ischémique. Vous regardez cette coupe, vous regardez là. Les dissections, c'est ici. D'accord? Déjà sans injection, on la voit. Si vous avez un doute, vous vous injectez, vous voyez là mieux. Thế thì nếu mà bệnh nhân mà có cái triệu chứng một nửa bán cầu thì mình kéo thấp xuống thì mình xem động mạch cảnh ở cái phần này. Là c'est le même avant injection, après injection. Donc on voit que l'artère est rétrécie et qu'il y a un hématome dans la paroi de l'artère. C'est une dissection de la carotide interne. Đấy, thì cái trường hợp này có cái lòng thận lòng giả đấy. Cái lòng thận uống thuốc đấy, và cái bên cạnh là cái tụ máu ở trong cái lòng giả không uống thuốc đấy. L'autre carotide interne, elle est ici. Còn cái động mạch cảnh ở bên đối diện thì là rất là tròn này bình thường. Ça c'est la veine jugulaire interne ici. Là c'est la veine jugulaire interne là. Cái động mạch tĩnh mạch cảnh hai bên. Normalement les carotides ont le même calibre. Hein, s'il y a une qui est plus grosse que l'autre, souvent c'est pas normal, il faut chercher une cause. D'accord? D'accord. Donc soit c'est une dissection, soit c'est une variante anatomique du polygone de Willis avec les deux artères cérébrales antérieures qui sont alimentées par un seul côté. Donc l'autre carotide sera plus petite. C'est parti il est parasito ou non? Lui il a un AVC. AVC. Lui il a un AVC ischémique sylvien. Et là, facile. Cái tổn thương ở trên này là cái này mình thấy có vẻ là cái giảm tỉ trọng cái và xóa di động thủy đảo. Hyperdensité droite. Oui. Oui. Ah non, parachine puis cérébrale, hypertension. Tout ça? Oui. Ça? Non. Ça va? Hypodensité. Hypodensité? Oui. Oui. Et accident ischémique, sylvien superficiel droit. Oui. Et là, on voit un thrombus dans une petite branche artérielle. Oui. Đấy thì cái hình này mình vừa thấy là cái giảm tỉ trọng, xóa di động thủy đảo và cái huyết khối ở trong động mạch não giữa ngay cạnh. Homme de 39 ans, céphalée aiguë. Bệnh nhân nam 39 tuổi và đau đầu cấp tính ạ. Huyết khối tĩnh mạch đâu? Lan chống mắt. Hypodensité ou ça? Ça là. Ça c'est un artefact.
Lon superior. Hématome dans quoi? Dans les veines? Non? Je comprends pas. Hyperdensité dans la cavité de veine long sagittal. Ça, Oui. ça c'est une calcification, c'est normal. Je pense. Cái mà mình vừa chỉ vào cái tăng tỷ trọng của cái xoang cái dọc trên ấy, vì đấy là thể gọi là vô hóa bình thường. Bon, là celui-là est un peu difficile. Moi je pense que les veines sont trop blanches. Là je pense que les sinus latéraux sont trop blancs. Mà mình nhìn thấy cái này hơi khó, mình nhìn thấy là cái xoang ngang hai bên nó tăng tỷ trọng. Donc peut-être qu'il a une thrombophénie cérébrale. Pour l'instant, je ne suis pas sûr. Enfin, un angioscanner V2, d'accord? On injecte pour voir s'il y a des thrombus dans les veines. Cái này có thể là cái trường hợp mà huyết khối tĩnh mạch. Et vous voyez, les sinus latéraux, ils sont mal opacifiés. Là, la calcification c'était normal, mais là il y avait un thrombus quand même dans le sinus longévre supérieur. Là on a le sinus delta, injection. Là le sinus longévre supérieur il est mal opacifié. Coupe coronale, c'est une thrombophénie cérébrale. Cái này là đầu tiên sau khi tiêm thì mình thấy rằng là cái xoang tĩnh mạch, xoang ngang hoặc là xoang dọc là đều không ngấm thuốc, có phần không ngấm, và mình có thể thấy cái dấu hiệu mà thấy chỉ cái hình ở phía dưới bên tay trái dưới cùng thì nó là hình dấu hiệu delta trống. Cái xoang ở trên nó có không ngấm thuốc, là dấu hiệu của tắc tĩnh mạch. Il est pas très facile celui-là. Souvent c'est plus facile. Souvent c'est plus dense. Souvent les thrombus sont plus blancs que ça. Là on le devinait quand même. Trên cái phim này thì cũng khó để phát hiện tổn thương. Trong khi mình quan sát kỹ thì mình thấy cái xoang ngang và tăng tỷ trọng, tức là dấu hiệu gợi ý của huyết khối. 37 ans, suspicion d'hémorragie ménagée. Céphalée brutale. Qu'est-ce que vous en pensez? Bệnh nhân nam 37 tuổi vào viện bị đau dữ dội cấp tính. Cái này không có tiền sử bệnh tật gì cả, và lâm sàng nghi ngờ có chảy máu màng não. Thế thì trên các phim chụp mình có thấy nhiều không? Có xuất hiện nào? L'hémorragie ménagée ou pas d'hémorragie ménagée? Il n'y a pas de sang dans les citernes, d'accord? Pas de sang dans les ventricules. A priori, il n'y aura pas d'anévrisme. Mais il y a du sang quand même ici, une petite hémorragie ménagée ici, un peu ici, un peu ici. Donc il y a une hémorragie ménagée. D'accord? Cái này mình nhìn thấy là cái não thất và các cái bể não thì bình thường. Tuy nhiên là các cái dãy quần não ở cái vùng thùy trán kia, cạnh cái liềm đại não ấy, thì là nó có tăng tín hiệu cái khoang dưới nhẹ đấy. Quand vous suspectez une hémorragie ménagée, vous cherchez du sang partout, pas juste dans les citernes en bas. Il faut regarder tous les sillons. Regardez ici, regardez là, regardez dans les ventricules. D'accord? D'accord. Và mình tìm kiếm các cái chảy máu màng não, mình phải tìm các cái não thất này, các cái bể quanh cuống và tất cả các cái dãy quần não ở cạnh liềm đại não nữa. Ça, c'est un malade qui avait une thrombophénie cérébrale. Moi aussi, je suis fatigué. On la voyait déjà, la thrombophénie. Ici, vous voyez, c'est spontanément hyperdense. Il y a un petit thrombus ici. On pouvait le voir déjà sur le scanner sans injection. Thì trường hợp này là cái huyết khối tĩnh mạch não, một cái tăng tỷ trọng rất là nhỏ ở cái vùng trước của cái xoang ở trên. Đấy là cái huyết khối tĩnh mạch ở đây xuất huyết dưới nhẹ.
anévrismes, ça va donner des hémorragies méningées dans les citernes de la base, dans les vallées sylviennes. Les hémorragies méningées en haut de la tête, c'est pas à cause des anévrismes. Il y a plusieurs causes. Ça peut être une thrombophélie cérébrale. Ça peut être d'autres. Những cái di dạng mạch ấy, những cái di dạng mạch não mà gây xuất huyết dính ấy, thì nó thường là nó sẽ tụ máu ở cái vùng nền sọ. Thế còn các cái xuất huyết mà nó nằm ở vùng đỉnh này, cái vùng liềm đại não này, thì mình sẽ xem có phải là cái huyết khối tĩnh mạch không. Ok. Ok. Donc les causes d'hémorragie méningée en haut de la tête, comme ça, c'est thrombophélie cérébrale, angiopathie amyloïde chez la personne âgée, angiopathie amyloïde. Angiopathie amyloïde, c'est fréquent chez les personnes âgées, ça donne surtout des hématomes chez les vieux, des hématomes superficiels. Vous ne connaissez pas? Mais on en reparlera, c'est pas grave. Il y a d'autres causes, on en reparlera. Và còn một cái nguyên nhân gì đấy là người già thì không phân tích được. Ngoài cái nguyên nhân mà huyết khối tĩnh mạch ra, còn cái nguyên nhân gì người già? Céphalée. Đây là một cái ca khác của bệnh nhân vào viện cũng vì đau đầu dữ dội. Về trên tim các lớp vi tính không tiêm thì mình có thấy tổn thương gì không? Có cái C'est un scanner sans injection, on voit pas les artères, cérébrale antérieure, sylvienne, cérébrale postérieure. đây là phim chụp không tiêm thuốc, mà mình không nhìn thấy các cái tăng tỉ trọng của các cái động mạch não, mà kia có cái chỗ tăng tỉ trọng ở cái chỗ mà sau cái phần sau của cái dòng trên. Hypertension, hyperdensité postérieure de la veine. Hyperdensité. Hyper. C'est blanc. Oui. Hyperdensité. Oui. Voilà.